Hello các bạn, bây giờ bọn mình đang ở ga Sài Gòn. Bây giờ là khoảng 6 giờ ở ga Sài Gòn. Đây là khung cảnh xung quanh ga. Lần đầu tiên mình đi tàu hỏa nên là cũng không biết như thế nào nữa. Lát nghề mà đó hả? Đúng rồi. Ở đây đi mua cà phê đây kìa. Sắp tới giờ cho ga tàu rồi. Ngoài hay mua là kia. Bye bye. Có khá là nhiều phương tiện để đến Mũi Né. Tuy nhiên vì chưa đi tàu hỏa lần nào nên bọn mình muốn trải nghiệm thử. Nếu các bạn đi bằng xe khách thì sẽ nhanh hơn, nhưng đối với mình ngắm cảnh từ tàu hỏa sẽ thú vị hơn. Các bạn có thể đặt vé tàu thông qua ứng dụng Momo giống như là tụi mình. Loại ghế tụi mình chọn là ngồi mềm có điều hòa với giá vé là 236.000 mỗi người. Giá này thì không cố định các bạn nhé, tùy theo ngày mà có thể mắc hơn hoặc là rẻ hơn khoảng 10 đến 20.000. Nếu các bạn muốn riêng tư và thoải mái hơn thì nên chọn loại vé giường nằm, giá cao hơn một chút nhưng trải nghiệm sẽ tốt hơn. Sau khi hoàn tất thanh toán thì hệ thống sẽ gửi cho các bạn một xác nhận đặt vé. Các bạn chỉ cần lưu ảnh hoặc chụp màn hình lại là xong. Khi vào ga thì mở sẵn điện thoại có ảnh xác nhận để nhân viên ga đối chiếu qua các khu vực là được. Không cần phải in vé gì cả, dù là lần đầu đi nhưng mình thấy mọi thứ khá là dễ dàng. Tàu mà tụi mình đi mang mã hiệu là SBT2, khởi hành lúc 6 giờ 30 sáng tại ga Sài Gòn và dự kiến đến Phan Thiết khoảng 11 giờ 5 phút. Chặng cuối là Phan Thiết các bạn nhé, nên là các bạn sẽ phải tự túc di chuyển từ Phan Thiết để có thể đến được với Mũi Né. Tụi mình chọn hình thức di chuyển bằng xe buýt, vé xe sẽ được bán ngay trên tàu với giá 42.000 một người. Toa mà tụi mình chọn là toa số 2 ở đầu tàu, nên sẽ phải đi một đoạn khá dài từ đuôi tàu lúc bắt đầu. Ưu lại thì khi tàu dừng bước xuống là ngay đường ra luôn, không cần di chuyển nhiều, kiểu khổ trước xuống sau ấy. Trên tàu sẽ có bán thức ăn và nước uống, nên là nếu các bạn chưa kịp ăn sáng thì có thể lên tàu mua nhé. Đứng lên cho người ta lên Bữa nghe nói là 14 vé rồi. đúng không? Đúng 14 rồi. Gì hả? Ồ, hình như ở sao càng xuống số càng giảm á. Dạ. Còn chính ở đây nè, cái là bằng chính nè, có 89 không? Có bằng chính không có bằng 8. Ở rồi, giống có 89. Cái nè, bạn đến đúng nè, 1, 2, 3, 3 cùng chung nè. Rồi đi em. À thấy con người nhỏ xí đúng. Của mình là 89 40 41 42 43 44 56 78. chính nè. Rồi đi ngoài cái cửa sổ này đúng. Trước đây đây để em với Luca với dạ con hỏi em 39 hả? Dạ. 38, 35, 36, 37.
con 37 39, một là 37 mà 2 39 con 38. Con 37 thì là sao rồi con? Từ đây này vô đi. Đúng rồi, ở đây. Ủa 39 sao còn dư đấy? Rồi Đâu gì rồi. đâu, cứ buổi Rồi, nào rồi, mà. rồi. Vậy là chưa tới rồi buổi nào. Đấy, có 39 hả? Có 39 rồi. Cái này 38 37 ha, 37. Rồi mấy này tôi đẩy lên nha. Đây, cái này không? Cho mình ngồi nguyên vậy. Rồi, trời ơi, nói rồi đó, đó là hết rồi. Nè. Nên theo đi cũng có một hàng mới đi được. Hoặc là đi trước Tết. Gà đi chạy nè. Nếu như các bạn cũng chọn di chuyển bằng xe buýt như tụi mình, thì sau khi xuống tàu đi một đoạn, các bạn sẽ thấy một chiếc xe buýt màu đỏ số 9. Lên xe và nói với tài xế về địa chỉ bạn muốn đến Amuné là được. Đông nữa. Anh đó cảm giác rồi. Đây là anh nó có vé thì đưa cho anh. Bốn hả? 14 rồi. Cảm ơn. Khá là đông, nắng ghê. Ra phía xe. Tới nữa rồi. Được không? Ác mộng. Mình biết từ tắt nước. À dạ. Không có gọng luôn mà. Khoảng 20 phút ngồi xe buýt thì tụi mình đã đến được homestay ở 151 Nguyễn Đình Chiểu. Chỗ tụi mình ở tên là Maidi. Đây là một quán cà phê sân vườn nhỏ có cho thuê dịch vụ lưu trú. Vị trí ở đây thì cách biển chỉ 50m thôi, sang bên kia đường là tới. Nhưng mà hầu hết trong bán kính 3 km đổ lại đều là khu vực kinh doanh nhà hàng khách sạn. Nên là để tắm biển thì tụi mình phải di chuyển sang xíu. Bù lại thì buổi tối ở đây rất là náo nhiệt, có nhiều quán hải sản lớn ở gần nên sẽ thích hợp cho ai có tâm hồn ăn uống. Homestay có cho thuê xe máy nên là tụi mình thuê luôn cho tiện. Tiếc là không có xe số, chỉ có tay ga thôi. Ở Mũi Né thì có nhiều dịch vụ thuê xe giao tận nơi nên là các bạn có thể lựa chọn hình thức phù hợp nhất với bản thân. Tụi mình đặt phòng trên booking.com với giá là 1.539.000 cho 2 đêm ở. Loại phòng tụi mình chọn là phòng family cho 4 người với 2 giường đôi, nhưng tụi mình chỉ ở 3 người thôi. Nếu đi đủ người thì chia ra sẽ rẻ hơn, với giá khoảng 1,5 triệu cho 2 đêm thì khá là bình dân. Nhìn chung thì mình hài lòng với dịch vụ ở đây. Nếu các bạn có đặt phòng ở đây thì nên chọn phòng ở tầng 3 để ngắm trọn vẹn biển nhé. Vì phòng tụi mình ở tầng 2 nên chỉ ngang mấy cái quán bên đường thôi. Nhìn biển được thấp thoáng à, hơi bượng xíu. Do là ngày đầu di chuyển hơi mệt nên là tụi mình chỉ nghỉ ngơi tại phòng. Buổi tối thì tụi mình chọn nhà hàng bờ kè Mr. Crab để ăn tối, do nó nằm ngang chỗ tụi mình ở nên khá là tiện.
người ta thấy không? Nè, cũng Ờ, chơi chụp cái hình nó có ốc đồ nữa, sao camera luôn? Dạ rồi hiểu, nhưng mà sao trên đây không thấy ốc nữa? Các bạn nhìn qua phía bên trái, chỗ đó là lâu đài Rượu Vang. Chỗ này cũng khá là nổi tiếng, giá vé vào cổng mình nghe đâu là khoảng 130.000 một người. Vì mình không thích lắm nên là mình không có đi điểm đó.
Bắt đầu từ đoạn này là ra khỏi thành phố Phan Thiết rồi các bạn nhé. Nói chung là tụi mình cũng chỉ đi theo Google Maps thôi. Các bạn cứ tìm Hải Đăng Cây Gà, sau đó chạy theo map là được. Đường khá là dễ đi. Đoạn đường mình đang chạy là đường Lạc Long Quân. Sau khi thả hết con dốc này thì các bạn chỉ cần cặp mép biển chạy thẳng là tới, không có rẽ trái rẽ phải gì nữa. Một điều nữa là các bạn cũng nên ăn sáng ở đâu đó trước, vì đoạn đường này hầu như toàn là resort, nên là mình thấy rất là ít nơi bán đồ ăn, nếu có thì chỉ có vài tiệm tạp hóa nhỏ thôi. Các bạn cũng lưu ý kiểm tra xăng trước khi đi, vì vào đoạn đường này hầu như không có cây xăng nào nữa. Cây mà mình chuẩn bị đổ là cây xăng duy nhất mình thấy cho đến khi tới cây gà.
Chạy đến khi các bạn nhìn thấy bên tay phải tấm biển dịch vụ cano Hải Đăng. Sau đó rẽ trái qua bên đường vào một con đường nhỏ hơn, chạy thẳng ra biển là tới. Dạ dạ. Rồi trước đi. Ghê trời. Chắc gửi xe. Sau khi mua vé cano thì tụi mình lên xe mấy anh này chở ra chỗ để lên cano. Cái chở xe này thì tùy nhé các bạn. Vì có nhiều chỗ thuê cano nên là họ chỉ sao đi vậy thôi. Không phải cano nào cũng đậu tập trung ở một điểm, nên là nếu bên chỗ thuê cano bạn ở ngay khúc gửi xe luôn thì không cần di chuyển ra chỗ khác nữa. Bây giờ là qua cano phải không anh? Cano rồi khi nào dời gọi. Gọi số này. Gọi số trong phiếu. Vâng. Có cần lõi nước gì không ta? Những con người mê ngủ. Điển hình là tao. Leo cẩn thận. Được không? Từ từ thôi, có chuyện té.
mấy anh đăng mấy anh đăng chỉ ra chỗ tắm. Rồi. Đó lên trên nhà nói thay đồ trên nhà của anh á. Và anh thu là 10.000 người là thêm không quen đó. Còn khi anh chỉ chỗ tắm cho là tắm. Rồi lên trên đó thay đồ. Không, ở đây mình thôi. Bước vào đây được không? Bước vào đây được không? Được. Hai bay lên trước đi, tao lên sau. Đi trước đi. Từ từ thôi, vô luôn rồi. Rồi bước xuống đi. Coi chừng á. Rồi, em cảm ơn. Ở đâu cũng được. Mình mặc đồ thường nó trai áo dài rồi. Nắng quá đi. Hello các bạn, tụi mình vừa đến Hải Đăng Kê Gà. Thì vé tàu qua đây là khoảng 50.000 một người. Sau đó lên tới đảo là đóng 10.000 nữa. 10.000 là tiền lên đảo. Chạy từ homestay của tụi mình là khoảng 49 cây để tới được đây. Mình có thấy là nhiều người review là lên đây được lên ngọn Hải Đăng. Nhưng mà khi mình lên tới này thì hỏi là người ta chỉ cho đứng ở chụp hình và quay phim thôi, không có thể lên được đỉnh nữa. Chắc là do để bảo tồn những cái di tích cổ xưa. Thực ra thì lúc đầu mình có đọc cái bài báo trên Traveloka là khi mà ra đây sẽ chinh phục 183 bậc thang ở trong cái ngọn Hải Đăng này, nên là cứ tưởng là sẽ lên được cái đỉnh. Ai đâu ngờ ra đây thì ở dưới chân không à. Đây, cái khúc mà bãi đất trống ở bên kia là chỗ người ta hay cắm trại. Thì chỗ đó là cái chỗ mà view đẹp nhất để mà nhìn bao quát cái ngọn Hải Đăng này. Do là nắng quá nên là bọn mình không có qua đó. Nếu các bạn đi vào những hôm trời mát mẻ thì nên đi ra đó thử nha. Hello các bạn, tụi mình đang ở dưới chân Hải Đăng Kê Gà. Vượt 49 cây từ homestay đến đây nhưng mà không có lên được cái đỉnh. Nên là chỉ đứng ở đây chụp hình thôi. Cảnh thì rất đẹp các bạn, nhưng mà nắng quá nắng. Đoạn này là phía bên trái của ngọn Hải Đăng. Thì ở bên đây nó giống như là một cái vực vậy đó các bạn. Nếu các bạn có coi phim kiếm hiệp thì lúc mà nhân vật chính ở đầu phim có bị dồn đến chân vực thì nó tương tự như vậy. Nhìn chung là đẹp các bạn, nhưng mà cũng nên cẩn thận vì ở đây không có lan can gì cả. Nên là khi các bạn chụp ảnh thì nhớ chú ý an toàn. Thì đấy, trên đây chỉ có như vậy thôi. Mình nghĩ là nếu các bạn muốn đi đến đây để tham quan thì mình nên đi theo cái hình thức mà cắm trại qua đêm.
bởi vì các bạn có thể ngắm được hoàng hôn bình minh thì trải nghiệm nó sẽ tốt hơn. Sau khi tham quan xong thì tụi mình tranh thủ ra tàu để về đất liền, vì còn phải chạy ngược về Mũi Né để đến các điểm khác nên không ở lâu được. Các bạn lưu ý là nên hỏi dịch vụ cano mà bạn thuê rước ở đoạn nào của đảo nhé. Thường thì mình thấy sẽ có 2 vị trí đậu thuyền ấy, một là chỗ lúc bọn mình lên, 2 là đoạn này. Ủa ở đây câu gì vậy ta? Tôm hả? Mấy cái chòm quá. Em tạo nó câu tôm. Đâu cổ chứ. Rồi chuồng nó bên trước đi. Nguy hiểm quá. Video đến đây cũng khá là dài rồi, mình sẽ tạm dừng ở đây. Phần còn lại mình sẽ đăng ở video tiếp theo. Nếu cảm thấy thích, đừng quên nhấn like và subscribe kênh của mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã theo dõi đến đây. Xin chào và hẹn gặp lại.